Trần Hải đưa tay chỉ vào đầu mình. Quách Phương vội kéo Trần Hải sang một bên, sợ những người đó lao vào đánh thật. Các anh hãy xem lại lương tâm của mình. Tôi đã đối xử như thế nào với các anh? Tôi không dám nói, lương các anh là cao nhất toàn thành phố Long Thành. Nhưng tôi chưa bao giờ làm tổn hại đến ai. Bây giờ xảy ra chuyện, các anh lại cấu kết với nhau chống lại tôi. Tôi chỉ hỏi các anh một việc, công ty phá sản có lợi ích gì cho các anh? Đầu óc không chỉ dùng để ăn cơm, còn phải suy nghĩ vấn đề. Các anh dễ bị kích động bởi vài câu nói. Phải cẩn thận để không bị người ta lợi dụng làm vũ khí. Những công nhân kia đều thay đổi sắc mặt. Những người cầm gạch cũng vội bỏ gạch xuống. Thưa anh, lời anh nói có vấn đề đấy. Bị dùng làm vũ khí có nghĩa là gì? Anh đang nói tôi phải không? Tôi làm việc cho anh hơn 10 năm rồi. Những năm qua không có công cũng có lao mà. Kết quả thế nào? Tôi đối với anh là gì? Anh còn nói tôi lợi dụng bọn họ chống đối. Thưa anh, lời anh nói thật sự làm tôi buồn lòng. Vậy từ nay anh đã coi tôi như vậy rồi, thì tôi giải thích cũng vô ích. Dù có mất công việc này, tôi vẫn phải đòi lại công bằng cho Lý Lý và con trai cô ấy. Nhà máy này đa số là người trung thực. Những người này có lương tâm chân chính, nhưng bị kẻ có ý đồ xấu kích động. Hồ Trường Hưng vừa dứt lời, nhóm công nhân lại lộ ra vẻ mặt phẫn nộ. Vậy thì chỉ còn cách báo cảnh sát thôi. Trần Hải mở được công ty này, mối quan hệ phía sau ông ấy rất mạnh nên không thể để ông ấy báo cảnh sát. Anh em, lấy điện thoại của ông ấy. Tôi không biết những công nhân đó là ai. Trước tiên đỡ Quách Phương dậy, rồi lại đi giúp Trần Hải. Võ Tổng, cậu cũng đến à? Trần Hải vô thức liếc nhìn phía sau tôi. Không thấy Kim Liên. Kim Liên gọi điện cho cậu phải không? Bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Chú Trần, hãy giải quyết vấn đề trước mắt đã. Anh Trần, sao anh dám gọi người tới tiếp tay? Quá lộng quyền rồi. Anh em, Trần Hải rõ ràng là muốn làm căng thẳng sự việc vì người mẹ và đứa con trai đáng thương của cô ta. Chúng ta cũng không thể để họ thắng. Tôi đề nghị đưa vợ chồng Trần Hải vào văn phòng. Lúc nào giao tiền xong thì chúng tôi mới cho bọn họ đi. Nhóm công nhân cũng hăng hái lắm. Vừa dứt lời thì một nhóm công nhân lao lên kiểm soát ông bà Trần Hải. Võ Tổng, cậu đi đi. Tôi sẽ lo xử lý vụ việc này. Cậu đừng can dự. Trần Hải chưa kịp nói hết lời, đã bị mấy anh công nhân kéo đi. Đến đoạn này, Hồ Trường Hưng mới thở dài một hơi. Hồ Trường Hưng bước tới quan sát tôi vài cái. Dù anh và Trần Hải có mối quan hệ gì, nhưng khi người chết rồi phải có lời giải thích. Dù ở tòa tôi cũng nói như vậy. Đây không phải chuyện anh có thể can thiệp, cũng chẳng phải anh có thể giải quyết. Mau mau đi đi. Hồ Trường Hưng chắc có vấn đề gì đó. Trần Hải là ông chủ của anh ấy, mà anh ấy lại dám cho công nhân giam giữ ông bà Trần Hải. Thật bất thường, chuyện này không ổn. Vì vậy trước sự đe dọa của Hồ Trường Hưng, tôi không nói gì cả, quay người bỏ đi. Nhưng tôi không đi xa, mà ẩn nấp gần đó. Không mất nhiều thời gian, Hồ Trường Hưng và người góa phụ kia ra ngoài. Tôi theo họ đến một gian đình mát mẻ, kín đáo ẩn mình sau bụi cây. Lý Lý, em đừng buồn quá. Do hắn số mệnh ngắn, không thể trách chúng ta tàn nhẫn. Ai cũng không ngờ hắn tự lao xuống vực. Nói thêm, hắn đã biết chuyện của chúng ta rồi. Nếu hắn còn sống, chúng ta chẳng yên thân được. Đó là số phận, không thể trách ai cả. Đều tại anh mà thôi. Nếu không phải anh, hắn cũng chẳng tức giận lái xe. Cô ấy chưa nói xong thì bị Hồ Trường Hưng bịt miệng lại. Lý Lý, em nói gì vậy? Anh không hại ai cả. Tôi ẩn nấp sau bụi cây xanh rờn, nghe hết mọi chuyện rõ ràng. Chính anh đã giết Trương Hòa. Nếu không phải anh ép buộc thì em đâu nói chuyện của chúng ta cho anh ấy nghe trước khi anh ấy lái xe. Nếu vậy thì anh ấy sao mà phân tâm khi lái? Hồ Trường Hưng, anh mới là kẻ sát nhân. Tôi cũng rất bất bình về cái chết của Trương Hòa. Quả thật cái chết của Trương Hòa có liên quan đến hắn ta. Mặt Hồ Trường Hưng tái mét, giơ tay lên, đánh góa phụ Lý Lý một bạt tai rất mạnh. Lý Lý ơi, bây giờ cô lại quay sang cắn lại, nói tôi ép buộc cô ư? Mặt này cô còn dùng không? Nghe đây, lần sau đừng bao giờ nói bậy nữa, cẩn thận tôi sẽ làm cho cô. Lý Lý che mặt khóc nức nở. Hồ Trường Hưng hít một hơi thật sâu. Nếu chuyện này bị người khác nghe thấy, tôi và cô cũng chẳng có kết cục tốt đẹp gì. Người chết rồi không thể sống lại, sự việc đã xảy ra rồi. Ưu tiên hàng đầu là lấy được tiền từ tay Trần Hải. Trương Hòa chết thì đã chết, nếu hắn không chết thì suốt đời này đừng mơ được 3 triệu. Nhưng Trần Hải thực sự sẽ cho tôi 3 triệu không? Hắn giàu có quyền lực mà. Nếu thật không trả, chúng ta cũng chẳng làm gì được hắn. Hừ, cô nghĩ quá nhiều rồi, mạng người quan trọng, không thể tùy tiện. Nói gì đây? Năm nay tôi cũng không phải làm việc vô vị ở Long Thành, ai mà không quen biết vài gã hắc bang. Nếu hắn thật sự không trả tiền, tôi tự nhiên sẽ giúp cô nghĩ cách. Nghe Hồ Trường Hưng nói như vậy, Lý Lý cũng đồng ý. Sau đó Hồ Trường Hưng bảo Lý Lý lên xe trước và vội vàng gọi điện thoại. Việc ông chủ Vương giao phó tôi đã làm gần xong rồi. Nghe mấy chữ này, ông chủ Vương, tôi lại nghĩ đến chuyện hôm qua. Hạ Vũ Đình gọi điện nói về việc đó. Tân Vạn Dung đính hôn với thiếu gia nhà Vương, có dấu hiệu về một cuộc phản công lớn. Liệu cái chết của Trương Hòa có liên quan đến nhà Vương? Mười mấy giây sau, Hồ Trường Hưng cúp máy rồi rời đi. Tôi mới ra khỏi bụi cây xanh phía sau. Sau đó tìm số điện thoại của Trương Lục Vĩ gọi ngay. Anh trai, em có việc muốn nhờ anh. Sau đó tôi cũng không qua công ty của Trần Hải nữa, mà trực tiếp về nhà. Khi trời tối, Tiểu Hổ đến chào tôi. Ông chủ Tòng, đã tìm thấy người rồi, bây giờ đi qua đó. Tôi gật đầu rồi lên xe. Nửa tiếng sau, trời hoàn toàn tối đen. Tiểu Hổ dừng xe ở một làng quê ngoại Âu.
chỉ vào một tòa nhà 2 tầng. Ngay chỗ này, vào trong và nghe lời người của anh đi. Hồ Trường Hưng trở về còn đem theo một phụ nữ trẻ. Phụ nữ trẻ, có thể là Lý Lý sao? Người họ Hồ đã ly hôn cách đây vài năm. Một con trai và một con gái đang du học ở nước ngoài, cho nên thường ngày chỉ có hắn ta một mình. Tiểu Hồ vừa nói vừa lấy ra một đoạn giày thép. Chỉ cần động đậy nhẹ nhàng vài cái, cửa sắt liền mở ra, khiến tôi ngỡ ngàng không thôi. Trước đây từng làm nghề này, nhưng tôi đã cải tạo quy chính rồi mà. Hôm nay tình hình đặc biệt, được đối xử đặc biệt. Phòng khách tối om, tôi và Tiểu Hổ thẳng tiến lên tầng 2. Phòng bên phải truyền đến một tiếng động. Tiểu Hổ chỉ vài bước đã vượt qua, anh ta nhảy lên và đá tung cánh cửa. Các người là ai? Dám xâm nhập nhà dân? Cút đi, không tôi sẽ gọi cảnh sát ngay. Hừ, gọi cảnh sát thì sợ mày không dám. Trương Hòa mới chết, đàn bà của hắn đang nằm trên giường mày rồi. Mày dự định giải thích với cảnh sát như thế nào? Lúc này đồng tử của Lý Lý đột nhiên co lại. Lúc này Hồ Trường Hưng cũng nhận ra tôi, trực tiếp lao về phía tôi. Võ Tòng, là ai sai mày đến đây? Mày đến đây muốn làm gì chứ? Hồ Trường Hưng chưa kịp lao tới, đã bị Tiểu Hổ tung 3 cú đấm 2 cú đá, ngã sập xuống đất. Hãy khôn ngoan và đừng chống đối. Ông chủ Tòng hỏi gì thì lo mà trả lời nhé. Đừng lăng xăng như vậy. Đôi nắm đấm to bự này của tôi không tha cho ai. Mọi chuyện đều là hiểu lầm thôi mà. Nói đi, Trương Hòa thật sự chết như thế nào? Ngoài ra cho biết thêm, trong giờ chưa các người đi công viên, tôi đã ở bên cạnh. Vậy đừng che giấu tôi bất cứ điều gì, hiểu chưa? Tôi quay người bước vào phòng khách ngồi xuống sofa, đồng thời lấy điện thoại sẵn sàng quay video. Hóa ra anh đã biết hết rồi. Vậy anh còn bảo tôi nói gì nữa? Không phải là thừa sao? Nghe xong, Tiểu Hổ giơ nắm đấm lên, đôi nắm đấm to bự. Ôi, không thấy quan tài không đổ lệ. Tôi gọi một tiếng, Tiểu Hổ, dùng ánh mắt ra hiệu đừng hành động. Bây giờ tao hỏi mày, trước khi rời công viên, cuộc điện thoại đó gọi cho ai? Anh nghĩ là ai thì là người đó. Thực ra anh đã đoán ra rồi phải không? Quả nhiên là vị hôn phu của Tần Vạn Dung, Vương Ngọc Đào. Xem ra Hạ Vũ Đình nói đúng. Tần Vạn Dung và Vương Ngọc Đào cuối cùng vẫn là muốn trả thù cho Tần Cối. Nhưng tại sao mục tiêu đầu tiên lại là nhà họ Trần vậy? Trương Hòa chết thế nào? Đừng thử kiểm tra sự kiên nhẫn của tôi.